Hi, xin chào quý anh chị, cô bác đã đến với kênh điện tử Quảng Nam ha. Thì hôm nay em có nhận được một cái hộp của máy vắt sổ. Cái hộp này thì nó dành cho những cái máy vắt sổ mà có motor liền trục ở trong cái máy luôn. Nó dùng chung cho cái máy vắt sổ và máy canh sai luôn ha. Và cái hộp này nó bị mất nguồn. À, Mời quý anh chị, cô bác chúng ta theo dõi em sửa cái hộp này ha. Đầu tiên là em đã thấy là nó bị xúc cái dắt nguồn cắm vào trong cái bo rồi ha. Thì không biết có phải nguyên nhân do đó hay không nữa. Nếu mà do đó thì đơn giản quá đúng không. Và em sẽ đo kiểm tra ở trên bo trước, xem thử là nó có chập hay không, rồi em mới nối cái nguồn vào thử ha. Rồi kiểm tra hai chân giữa của con diode này là hai chân AC điện vào đó quý anh chị. Và hai chân ngồi bìa là chân dương và chân âm. Thì một chiều nó lên và một chiều nó không lên là ok ha. Rồi kiểm tra cầu chì luôn, không đứt ha. Rồi tất cả đều ok ha. Rồi bây giờ em sẽ hàn cái này vào lại và test thử. Nếu mà nó lên thì đơn giản quá ha. Đo luôn dây thử có thêm có ok hay không ha. Rồi ok ha. Rồi ok ha. Rồi Rồi ok, em đã kết nối nguồn vào hết rồi, tất cả rồi ha. Bây giờ em sẽ cắm nguồn vào thử ha. Đấy, có đèn báo ha. Có đèn báo nhưng màn hình vẫn không hiển thị nha quý anh chị. Như vậy thì nó vẫn không hoạt động được ha. Rồi thì trên cái main này thì mình thấy là có một cái đèn màu vàng nó báo sáng lên. Như vậy thì chứng tỏ là đã có 300V rồi ha. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra xem là nó có nguồn 5V hay không thôi, để cấp cho con vi xử lý và màn hình ở trên đó. Thì ở đây, ở khu vực này thì các bạn sẽ thấy được một con 7805 ha. Các bạn để que đen vào chân giữa, vào que đỏ vào chân số 3. Thì cái chân số 3 là chân ra 5V, và cái chân số 1 là cái chân nguồn cấp cho con 7805 ấy, thường là 12V ha, 12 đến 15V ha. Đấy, như vậy thì chân số 1 cũng không có nguồn và chân số 3 cũng không có nguồn. Thì như vậy thì con vi xử lý nó vẫn chưa hoạt động. Rồi bây giờ em sẽ mở ra kiểm tra tiếp tục ha quý anh chị. Thì em vừa mới tháo cái màn hình ra là nó đã có nguồn rồi. Như vậy là nó đã bị chập ở trên màn hình rồi ha. Ok, như vậy là phần dưới này hoàn toàn bình thường, không có vấn đề gì cả. Bây giờ em sẽ tiến hành lấy cái màn hình ra và tìm vị trí chập và xử lý ha. Bây giờ cái phần bo ở dưới này chúng ta gạt nó qua một bên. Rồi đây nha quý anh chị, thì hai cái chân ngồi bìa này là hai cái chân nguồn 5V đó các bạn. Đấy, nó chập lên kịch kim luôn ha quý anh chị. Như vậy thì nó kéo cái mức nguồn 5V xuống mát luôn, cho nên nó gây ra hiện tượng là mất nguồn ha. Thì ở đây có hai con IC và con tụ nguồn này chứ mấy. Thì ở đây mình sẽ tháo con tụ gốm này ra xem thử nó có phải chập con tụ gốm này hay không. Rồi rớt ra rồi. Đây các bạn,
Đấy, nó chập con tụ gốm này ha các bạn, chập kịch kim luôn ha. Như vậy là ok rồi. Ở đó các bạn thấy không, hết chập rồi ha. Rồi, hết chập rồi ha. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ kiếm một con tụ nào khác mình thay vào cho nó ổn định ha. Đây đây đây. Rồi các bạn ha, bây giờ mình sẽ tiến hành lắp vào và trả cho khách thôi. Nếu anh quý anh chị chúng ta thấy hữu ích thì quý anh chị chúng ta cho em xin một like cũng như là một lượt đăng ký để cho em có cái động lực em làm những video hay hơn nữa ha. Xin cảm ơn quý anh chị đã theo dõi video. Rồi, có nguồn ha, E4 là không có bằng đào hả quý anh chị? Rồi, xin cảm ơn quý anh chị đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại quý anh chị ở những video tiếp theo ha.